Khi thấy gái lớp mình kiểu Tối đi uống nước đi. Ừ được đấy. Tối nay có vụ gì thế? Cho tao đi nữa. Mày chui ra từ đâu vậy? Không có gì đâu, biến đi. Bọn mày đi uống nước đúng không? Uống gì kệ bọn tao? Đang nói chuyện cứ xen vào. Phiền thật. Khi thấy gái lớp người ta kiểu Nóng thế nhỉ? Này 40 độ đấy. Ôi nhìn kìa. Này cô em đi đâu đấy? Tối nay rảnh không? Mấy cái thằng điên này tránh ra để bà mày đi. Mùa hè mày mặc thế này à?